Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ Thế giới hoàn mỹ nhé. Thạch thôn, một cõi cực lạc. Thạch Hạo đang lựa chọn sắp xếp các đồ vật của mình, chỉ mang theo thứ như thế giới hộp báu, còn những thứ khác đều lưu lại cho Thạch thôn cả. Trong lòng nó thở dài, trận chiến cuối cùng kia tổn thất quá nặng nề, nó chọn cách tự bạo, hai tổ khí của Thạch thôn đều bị phá hỏng hết, bên trên tấm da thú thì xuất hiện hai lỗ thủng lớn, khối xương thú kia cũng nứt ra luôn, nên biết, đây chính là hai pháp khí thần linh thế nhưng lại thành ra bộ dạng như thế này. Ngoài ra, thần kích trấn quốc, pháp kiếm đều bị tổn hại cả, việc này khiến người khác tiếc nuối, chỉ duy nhất là thanh kiếm gãy mà quỷ ra để lại là không có việc gì, mà thứ khiến Thạch Hạo tiếc nuối nhất chính là chiến y bất diệt kim thân đã vỡ nát, trong trận chiến đó thứ này đã vỡ nát thành mấy chục miếng, coi như đã giải thể toàn bộ, nên biết, đây chính là một báu vật thái cổ không đầy đủ, đủ khiến thần linh phải đỏ mắt, có rất nhiều bí mật liên quan tới loại chiến y như thế này, đáng mừng nhất chính là, chiến y này sau khi giải thể thì có lưu lại một khối trọng yếu vẫn chưa hề hư hao chút nào, nó trong suốt cứ như mặc ngọc, lấp lóe phù văn, có thể tưởng tượng được sự cứng rắn của nó như thế nào, pháp khí thì hư hại hoàn toàn thế nhưng khối trọng yếu nhất này vẫn y như cũ chẳng hề gì cả, không biết còn có thể sửa chữa được hay không nữa. Thạch Hạo cẩn thận thu hồi, con à, tất cả nhớ phải cẩn thận đó nhen. Lão tộc trưởng dặn dò, mọi người trong thôn đều tới để tiễn nó lên đường, nhìn nó và Thanh Phong bước lên tế đàn trong thôn, trong mắt rất nhiều người đều ngấn lệ, đứng tại chỗ vẫy vẫy tay. Tộc trưởng ra, thúc, mọi người phải bảo trọng nhen. Thạch Hạo nói, con mắt chợt nhòa đi, lần từ biệt này cũng không biết chục năm hay trăm năm, thậm chí có thể là vĩnh viễn, bởi vì lần rời đi này nó sẽ xử lý cho xong một số chuyện, sau đó có thể sẽ không trở lại Thạch thôn nữa mà cứ thế tiến tới thượng giới. Trên tế đàn, ánh sáng lóe lên, nó và Thanh Phong bước vào trong một thông đạo và biến mất từ nơi đó. Thạch quốc, trong hoàng cung, ha ha, đám này thật sự đã làm đốt cháy lửa giận của ta rồi, dùng người sống để hiến tế rồi tạo thành sát kiếp vô biên, gián tiếp hại hoàng giả của Thạch quốc ta, còn dám tới đòi lò luyện hư không nữa chứ? Chiến vương đằng đằng sát khí, ngày hôm đó lại nhận được thêm một phong thư, bên trên ghi rất rõ, di vật mà bảy thần lưu lại đều là vật không rõ nguồn gốc, nếu như giữ lại thì sẽ có thảm họa xảy ra, sẽ thương vong với quốc gia. Đáng tiếc, đã bị ngăn cách với Thạch thôn rồi, nếu không mời hai vị kia tới thì chắc chắn sẽ dọa chết họ. Minh Vương lên tiếng, hắn chính là ám chỉ Bóng Lông và Tiểu Hồng, hơn một năm trước, hai tên sinh linh này đã nhen nhóm thần hỏa, vẫn luôn luôn ở bên cạnh, chuyện này coi như là tuyệt mật, tin tức đều bị phong tỏa ra, lúc đó, hai thần bản thân bị thương cực nghiêm trọng, một nửa thân thể đều bị nát tan, giờ hẳn là đã khôi phục hết rồi, đúng là khinh người quá đáng mà, hại Thạch hoàng, giờ còn muốn đòi những hung khí kia nữa chứ, tưởng Thạch quốc ta không có người chắc. Bằng Vương lạnh giọng nói, liên tiếp mấy ngày sau đều có thư truyền tới, việc này khiến bọn họ nổi giận đùng đùng, vô cùng tức giận, mấy ngày này, bọn họ đang bố trí, nếu cần thiết thì sẽ bắt đầu hành động, đồng thời cũng vô cùng cẩn thận, bởi vì đám đại giáo kia đang nhìn chằm chằm nên cũng không thể nào buông lỏng được, nên biết, tôn giả của mấy đại giáo kia gộp lại cũng tới mấy người, nếu như có sở hữu thêm một vài pháp khí thần linh mạnh mẽ đột nhiên đánh tới thì sẽ vô cùng kinh khủng. Trong lòng ta đang bốc hỏa mà, rất muốn giết thẳng tới đám đại giáo kia, xới tung sơn môn của chúng, quét ngang toàn bộ. Chiến Vương nói, bệ hạ thật đáng thương, thiên phú kinh thế như vậy nhưng lại chết quá sớm. Nhắc tới Thạch Hạo thì mấy người đều trầm xuống, trong lòng chẳng hề dễ chịu gì, Thạch Hạo có thể nói là tuyệt diễm, còn trẻ mà danh nổi như cồn, quét sạch chưa địch thế nhưng lại rơi vào kết cục như thế, vận mệnh biết bao thăng trầm, khiến người khác chỉ biết thở dài khi nghĩ tới. Tần Hạo nắm giữ hai khối chí tôn cốt, giờ ở thượng giới thì nhất định rực rỡ hào quang, mấy tháng trước từng truyền xuống tin tức, nó đánh bại 5 thiên kiêu. Vốn Thạch Hoàng cũng sẽ lên đó, cũng sẽ danh chấn một phương. Nói tới đây thì họ không biết nói gì nữa, việc đã tới nước này thì còn có thể nói gì nữa, Tiểu Thạch đã qua đời hơn một năm nay, chung lại sớm đã thành bụi bặm của lịch sử, mà một thiếu niên khác đã nhận được một khối cốt của Thạch Hạo đang quật khởi ở thượng giới, đó là vận mệnh của hắn, hiện giờ không ai ngăn cản được. Đáng trách mà, thực lực của chúng ta không đủ, nếu không nhất định sẽ chút giận thay cho bệ hạ, diệt trừ căn cơ của đám đại giáo và đạo thống kia. Sẽ có cơ hội, chỉ là ở hạ giới này tiên điện kia cũng chẳng có truyền thừa gì, không cách nào đối phó được, thù không thể trả rồi. Mấy vị lão vương nói chuyện, khi nhắc tới Thạch Hạo thì đều thương cảm, đúng lúc này, tổ tế đàn trong hoàng cung chợt phát sáng, xuất hiện một thông đạo như có ai muốn đi ra ngoài, việc này lập tức đã kinh động tới thị vệ canh giữ ở nơi này, báo, có người xuất hiện ở tổ tế đàn. Có thị vệ tới bẩm báo, cái gì? Mấy vị lão vương đều đứng dậy, sau đó chạy thật nhanh về tế đàn, dựa vào trực giác của mình thì bọn họ biết đây là người của Thạch thôn. Quả nhiên, bọn họ nhìn thấy Thanh Phong đang bước xuống từ tế đàn. Bệ hạ, xảy ra chuyện gì thế, sao đi tới 2 tháng luôn vậy, hơn nữa Thạch thôn còn bị ngăn cách với thế giới bên ngoài nữa. Minh Vương hỏi, bệ hạ mà hắn nhắc tới chính là Thanh Phong, bởi vì hắn đã kế vị. Thanh Phong nở nụ cười nhưng không có chút kiêu căng gì, ngược lại thi lễ với những vị lão vương, hắn xem mấy người này như là tổ gia, nói, Thạch thôn đã xảy ra biến cố. Tới tột cùng đã xảy ra chuyện gì? Trong lòng mọi người chợt giật nảy lên, cùng lúc đó họ để ý thấy thông đạo cũng chưa hề khép lại, bên trong có một bóng người đang chậm chậm bước ra, bước lên trên tổ tế đàn, hả? Thị vệ đứng bên cạnh kinh ngạc bật thốt lên, tất cả đều trợn tròn mắt. Đám Chiến Vương, Minh Vương, Bằng Vương đều thấy bóng người đó, trong đầu như nổ tung, cảm thấy nơi mắt nóng rực, máu khắp người như sôi trào. Bệ hạ, giọng nói của bọ run run, quả thật khó mà tin được, họ nhìn chăm chăm người trẻ tuổi ở trên tế đàn kia, nhịp hô hấp của họ đều ngắt quãng, thời gian qua đi hơn 1 năm, thân ảnh quen thuộc kia lại lần nữa xuất hiện, dường như đang mơ khiến mỗi người đều run bần bật, miệng lưỡi khô cứng, không thể nào tin được. Bệ hạ, là người thật ư? Không cần nói tới những tên thị vệ kia, chính là mấy vị lão vương cũng cảm thấy như mình đang mơ vậy, tất cả đều khiếp sợ, hơn 1 năm nay, ngoại trừ mấy người Thanh Phong hay Tần Di Ninh ra thì cũng chỉ có mỗi Nguyệt Thiền tiên tử từng xuất hiện ở nơi này, giờ lại nhìn thấy Thạch Hạo. Ta không phải đang nằm mơ chớ, Thạch Hoàng vẫn còn sống, lại xuất hiện rồi.
Một thị vệ không kìm được mà hét lớn, bệ hạ. Mấy vị lão vương đều nhìn thẳng về trước, bọn họ vững tin đây không phải là ảo giác, khi thế ấy quá quen thuộc, không hề sai, đúng Thạch Hạo đã trở về. Là ta, để các ngươi lo lắng rồi. Thạch Hạo cất bước tới, nhìn thấy mấy vị lão vương này thì nó cũng rất kích động, hoạn nạn thì mới thấy nhân tình, khi trọng thương sắp chết chính mấy người này đã dốc hết sức cho Thạch quốc, chiêu cao khắp thiên hạ, tìm các loại biện pháp cũng chỉ vì để cứu sống nó, vì thế mà mấy vị lão vương này đã trả giá rất nhiều, những túi đựng đại dược chất thành đống lớn cứ như lương thực vậy, chắc chắn sẽ không công mà đạt được, hiển nhiên đã đổi lấy rất nhiều, ngoài ra còn có một cây thánh dược, chắc chắn sẽ không dễ sở hữu, nhất định đã dùng một vài báu vật tuyệt thế bên trong nội khối Thạch quốc để tới thánh địa đổi lấy, bệ hạ thật sự còn sống. Tất cả mọi người đều hét lên, một vài thị vệ tuổi trẻ còn nhảy dựng lên, hưng phấn và kích động tới mức không kiểm soát được bản thân, ha ha. Chiến Vương cười to, nước mắt gần như chảy ra ngoài, chuyện này quả là ngoài ý muốn khiến hắn sục sôi trong lòng. Hắn vô cùng căm hận Bảy Thần, căm giận với đám truyền thừa của thượng giới kia, rất muốn chút giận thay cho Thạch Hạo thế nhưng kẻ địch thật sự cũng chưa chết, tất cả đều ở thượng giới, nhưng hắn lại không có năng lực ấy, hơn một năm nay, trong lòng hắn luôn ẩn chứa một ngọn lửa, cảm thấy Thạch Hạo chết vô cùng oan uổng, quá mức đáng thương, hắn thường ngày đều mượn rượu để khuây khỏa trong lòng, nhưng hôm nay, hắn lại nhìn thấy Thạch Hạo, nhìn thấy nó nguyên vẹn bước ra tế đàn, xuất hiện lần nữa trước mặt mình, việc này làm sao không khiến hắn kích động và run rẩy chứ? Chuyện này, đúng là kỳ tích. Minh Vương cũng run rẩy vào tới, cẩn thận kiểm tra Thạch Hạo chỉ sợ mình gặp ảo giác, bệ hạ, người quả là siêu phàm mà, ha ha. Lần này trời cao cũng đã mở mắt rồi, thiên hạ sẽ không yên tĩnh nữa. Bằng Cửu cười hả hê, lệ nóng dâng tràn, vô cùng kích động, tiếng cười đầy sung sướng vang vọng nơi đây, chấn vang cả cung điện, đã không biết bao lâu rồi mấy vị lão vương này mới sung sướng như thế này. Bọn họ trở lại Trung ương Thiên Cung, sau khi nghe Thạch Hạo từng bước trong quá trình từ chết tới sống, mấy tôn giả này đều cảm khái không thôi, sau đó là vung tay sai người chuẩn bị tiệc rượu, nhất định phải uống cho thật đã, cho thật say, chúc cùng thỏa thích, bọn họ vô cùng vui sướng. Trong cung điện, tiếng cười không ngớt, âm thanh chạm ly vang lên không ngừng nghỉ, mấy vị lão vương đã uất ức quá lâu, một kết quả mà bọn họ không hề tin tưởng lại thành hiện thực khiến ai nấy đều muốn ngửa mặt thét dài, lúc này cũng chỉ có rượu ngon mới có thể ngăn chặn sự giải tỏa này mà thôi, quá vui mà, không nghĩ tới lại có ngày này, quá sảng khoái, bệ hạ cải tử hồi sinh, không biết sau khi đám đại giáo kia biết thì vẻ mặt sẽ ra sao, ha ha. Tin tức nếu truyền ra, ta nghĩ cả thế gian sẽ kinh sợ, cảm thấy đây là chuyện lạ nhất trên đời. Sợ rằng sẽ không một ai dám tin, nhất định sẽ nghĩ đây là tin đồn, ha ha. Bọn họ ly cụng ly, rượu không say nhưng người lại say. Đây là gì thế? Thạch Hạo nhìn thấy đống thứ trên bàn thì lộ vẻ nghi ngờ, nó cầm lên rồi đọc, rất nhanh lộ vẻ cười gằn, hiển nhiên nó đã đoán ra được, nhất định là đám đại giáo kia đang đòi lấy tàn khí của Bảy Thần, nó không hề nghĩ tới lò luyện hư không sẽ quan trọng như thế, hư không kim chính là thần liệu hy thế, mười mấy vạn năm cũng khó mà nhìn thấy được miếng nhỏ, bên trong cả lò luyện kia lại ẩn chứa một chút cho nên mới gây nên sự thèm thuồng của họ. Minh Vương giải thích, tốt tốt tốt. Thạch Hạo nói liên tục ba chữ tốt, nó không tìm đám đại giáo kia để gây phiền phức thì thôi ấy vậy mà đối phương lại trước tiên tìm tới tận cửa, việc này khiến nó sục sôi ngọn lửa giận. Câu kết với thượng giới khiến bệ hạ xém chết vậy mà còn dám như thế, lần này nhất định phải bắt bọn họ trả giá thật lớn. Chiến Vương nói, Thạch Hạo đã trở lại, việc này khiến họ phấn chấn, và cũng kiêng dè gì nữa. Nhắn lại với bọn họ, nói cho đám đại giáo ấy biết, những pháp khí chân thần bảo vật trấn giáo của chúng đều là những thứ không rõ nguồn gốc, để lâu trong giáo sẽ tạo nên huyết kiếp, nói bọn họ mau chóng đưa tới Thạch quốc. Thạch Hạo nói, mấy vị lão vương đều ngẩn ngơ sau đó là cười to, đây là chống đối thẳng diện, hồi âm như thế, là trả lại toàn bộ những gì mà đám kia từng nói ra. Bổ sung thêm nữa, hạn trong một ngày phải mang tới bảo cụ trấn giáo, nếu không tự mình ta sẽ tới tận cửa lấy đi. Thạch Hạo ngông cuồng nói thế khiến mọi người khiếp sợ. Tốt, không chỉ là mấy vị lão vương, chính những thị vệ trẻ tuổi kia cũng vô cùng phấn chấn, tất cả đều kích động lạ thường, Thạch Hoàng trở lại, quả nhiên ngang ngược vô cùng. Lời nói của nó làm cho trong lòng mấy vị lão vương vô cùng sảng khoái, tất cả đều phá lên cười, một năm qua trong lòng bọn họ lúc nào cũng bực bội, hiện tại đều bị thổi bay sạch, còn những tên thị vệ xung quanh thì cảm xúc càng sục sôi, nhiệt huyết sôi trào, tất cả đều nắm chặt nắm đấm, từ khi Thạch Hạo chết đi, trong lòng mọi người ai cũng tức tối, còn có một làn sương mù khó mà tan biến đang bao phủ trong lòng họ, không cách nào phát tiết ra ngoài được, hết sức khó chịu, nên chấm dứt và cho chúng ta một câu trả lời hợp lý, phải để cho bọn chúng trả giá thật lớn. Bằng Cửu nói, trong mắt có tinh quang lấp lánh như là tia điện vậy, những đại giáo này đã gián tiếp gây ra cái chết của Thạch Hạo, bây giờ chúng lại còn dám tới tận cửa đòi những hung khí kia, điều này đúng là khinh người quá đáng mà. Hiện nay Thạch Hạo vẫn còn sống và đã trở về, nó vẫn quyết đoán như xưa, vẫn ngang ngược như cũ, là người dám cùng thần khai chiến, nó còn có thể sợ cái gì nữa. Mọi người nghĩ đến chuyện sắp xảy ra, huyết mạch ai cũng căng phồng, hết sức kích động. Có người lấy tới một phần giấy mực kèm theo một số khối xương, Thạch Hạo ngồi im mặc mấy vị lão vương chạm khắc theo y lời nó nói, dùng những lời nói kia trả lại cho chúng, lấy gậy ông đập lưng ông. Đêm đó, trong cung đình đèn đuốc sáng trưng, tất cả mọi người đều uống say, ngay cả những thị vệ canh giữ ở đây cũng vào tham dự, vì uống quá chén nên say khướt nằm đầy đất, mấy vị lão vương do say rượu nên khó mà kìm nén cảm xúc, hết khóc rồi lại cười, Thạch Hoàng chết đi làm cho họ cảm thấy rất ngột ngạt, không thể nào chấp nhận cái kết quả này, bây giờ rốt cuộc đã hoàn toàn tiêu tan, tất cả mọi người đều đã say hết, chỉ còn mình Thạch Hạo ngồi ở đó, ánh mắt sáng ngời như bó đuốc đang cháy, ở trong đêm tối đặc biệt rực rỡ. Cho chúng ta câu trả lời rồi sao? Ở đô thành Thạch quốc, trong một phủ nọ có một người đang ngồi xếp bằng trên bồ đoàn, toàn thân đều bị ánh sáng mông lung bao phủ giống như một vị thần. Hắn nhận lấy lá thư rồi chăm chú đọc, sau đó vẻ mặt trở nên lạnh lùng. Thạch quốc ngang ngược thật đấy chứ, thật sự cho là có vài tên tôn giả ở phía sau chống lưng là có thể xưng hùng thiên hạ hay sao? Mặc dù lúc này là thời đại không thần nhưng cũng không có khả năng đó đâu. Buổi trưa, có thị vệ đưa thư vào trong cung điện, lúc này mấy vị lão vương đã thức dậy từ sớm đang cùng với Thạch Hạo và Thanh Phong trò chuyện,
ai cũng vui sướng, trên mặt đầy ý cười, thư nhanh như vậy đã gửi về. Minh Vương đi tới nhận thư, sau khi nhìn xong thì sắc mặt hơi trầm xuống, nói, bọn chúng đang cảnh cáo chúng ta, huyết kiếp rất có thể sẽ diễn ra, ảnh hưởng tới quốc gia, đây là muốn uy hiếp đến cùng sao? Ồ, hăng hái thiệt, đoán trước được hoàng cung Thạch quốc ta sẽ gặp phải thiên phạt luôn, dẫn tới mưa máu sao? Thạch Hạo sau khi xem xong thư liền nở nụ cười có điều hơi lạnh, nói ta chờ xem đây. Buổi chiều đến, giữa bầu trời trong xanh xuất hiện một đám mây máu, che lấp cả mặt trời, vô cùng áp lực, đám mây kia chậm rãi bay về hướng hoàng cung rồi bao phủ nó lại, tới rồi sao, đúng là không kiêng nể gì mà, lại dám xuất thủ như vậy. Chiến Vương tức giận nói, không đúng, đây là sát khí được sinh ra từ huyết tế hấp dẫn huyết vân đến, là muốn hoàng cung Thạch quốc ta xảy ra một trận huyết tế sao? Bằng Cửu ánh mắt như điện, trên bầu trời ầm ầm vang dội, đám mây máu kia rất dày kèm theo là tiếng sấm, vạch ra từng luồng tia chớp màu đen trông rất kỳ lạ, người thường ở Thạch đô sợ ngây người. Chuyện gì xảy ra thế? Có không ít người hoảng sợ, đám mây kia đè xuống ngày càng thấp, rất nhanh đã kề sát mặt đất, che phủ cả cửa hoàng cung, giống như là muốn hạ xuống tai họa. Thạch quốc vô đạo, nghịch thiên mà đi, giờ thiên phạt sẽ buông xuống. Theo huyết vân hạ xuống, từ trong đó truyền ra một luồng âm thanh cực lớn, vô cùng uy nghiêm, chấn động mà xuống. Trên đường ngay lập tức có không ít người hoảng loạn, người bình thường sợ nhất là những thứ kỳ lạ mà họ không biết, tất cả đều đang run rẩy, yêu môn hoặc chúng, các vị không nên hốt hoảng, hãy xem ta chém yêu này. Ở chỗ sâu trong hoàng cung truyền ra một giọng nói, vang vọng khắp trời cao, cùng lúc đó, một cái lò làm bằng đồng từ trong hoàng cung bay lên, lượn lờ ánh lửa, nó phát ra thần năng mãnh liệt đánh về phía đám mây máu kia, thế nhưng, đồng lô mới vừa tới gần thì đám mây màu máu kia lại bắt đầu bốc cháy, phát ra ánh đỏ tươi đẹp và thê lương, giống hệt như máu tươi nhuộm đỏ cả không trung. Minh Vương ngẩn ra, sau đó tiếp tục thúc giục đồng lô muốn hóa giải hết mảnh mây máu này, khiến người ta giật mình là, nó vậy mà càng phát ra vẻ tươi đẹp và thê lương, hừng hực thiêu đốt, phù văn rậm rạp, đang bao phủ xuống, đây là một tòa pháp trận nguyền rủa vô cùng lớn, hắn đến đây hẳn đã có chuẩn bị rồi, trong đó ẩn chứa vô tận sát khí, trong lúc nhất thời khó có thể tiêu trừ sạch sẽ. Bằng Cửu nói, thực sự là quá tàn nhẫn hung ác mà, hắn còn muốn huyết tế cả hoàng thành, muốn bi kịch như Hồng vực diễn ra lần nữa hay sao? Chiến Vương tức giận, người được phái đến quả nhiên tàn nhẫn, bày ra đại trận này là muốn tạo thành sát kiếp mà. Mấy vị đại tôn giả tự nhiên sẽ không sợ, nhưng lại chưa chắc có thể bảo hộ được tất cả mọi người trong hoàng thành, nếu như một bộ phận người dân bị xương máu bao phủ, nếu thế họ sẽ biến thành máu tươi ngay lập tức. Mấy vị tôn giả chuẩn bị bay lên trời để phá giải đại trận huyết tế này, đồng thời muốn tìm ra người bên trong và đánh chết hắn. Không cần, để ta. Thạch Hạo nói, nó vỗ một trường vào không trung, tức khắc có một con chu tước tỏa ra ánh lửa hừng hực vô cùng kinh khủng xuất hiện, thoáng cái đã đốt cháy toàn bộ bầu trời, còn rút ra chỉ cho bảo lô của Minh Vương đang ở trên đó. Trong tiếng xoạt xoạt có rất nhiều phù văn nguyền rủa bị tiêu diệt, chúng rất nhanh tán loạn khiến cho đám mây máu kia cứ thế bị thu vào miệng bảo lô, sau đó bị luyện hóa thành tro bụi. Bên ngoài thành có một người thân thể chấn động lộ ra vẻ mặt hoảng sợ, hắn biết pháp trận nguyền rủa này không làm gì được mấy vị đại tôn giả, nhưng tuyệt đối có thể dẫn đến huyết kiếp, sẽ làm cho một số thị vệ còn có người dân bình thường bị tế sống. Chưa từng nghĩ tới, lúc vừa mới bắt đầu đã bị người ta phá giải hết, chuyện gì đã xảy ra? Hắn trốn ở trong tầng mây nhìn vào trong đô thành Thạch quốc rồi cẩn thận quan sát, hắn không tin mấy vị đại tôn giả kia có năng lực phá giải hết nhanh như vậy. Đột nhiên hắn lấy làm kinh hãi, vì phát hiện có người đã tập trung vào hắn, đây là người nào, làm sao có khả năng đó? Hắn tương đối sợ hãi, người đó so với mấy vị tôn giả Thạch quốc mạnh mẽ hơn rất nhiều, linh giác bén nhạy đến dọa người, nên đã phát hiện ra hắn, yêu môn hoặc chúng, dám xâm phạm hoàng đô Thạch quốc, giết ngay lập tức. Một thanh âm uy nghiêm trong hoàng thành vang lên, tiếp theo lời nói đó là một bàn tay rất lớn thò lên trên trời cao, người này thất kinh, hắn biết chống lại không được nên đánh tan đám mây rồi xoay người rời đi, do cảm thấy người này quá đáng sợ, nhưng mà đã chậm rồi, cái tay màu vàng đất lớn vô cùng, dày đặc phù văn, nó lập tức dò xét lên trên đó, bao phủ cả bầu trời cao, giống như thần thông thế giới trong lòng bàn tay vậy. Phá cho ta, người này cũng là một tôn giả, mặc dù mới tiến vào cảnh giới này không lâu nhưng thực lực lại rất mạnh mẽ, am hiểu bày binh bố trận cùng với thi triển những thuật pháp kỳ lạ. Vào lúc này, hắn ném ra mấy chục cây trận kỳ, theo gió phóng lớn, cờ lớn kêu phần phật, căng mở thiên địa, muốn đánh văng ra bàn tay to kia để cho hắn chạy đi, khiến người ta giật mình là bàn tay kia phát sáng như móng vuốt chim bằng, phù văn càng thêm dày đặc, phức tạp khó lường, nhanh chóng thu hẹp lại, làm cho mấy cây cờ lớn của hắn nổ tung. Cái gì? Đây là... Hắn kinh hãi, muốn kêu lên mấy chữ pháp môn côn bằng, thế nhưng không còn kịp rồi, phịch một tiếng đã bị cái bàn tay kia bắt được, sau đó liền bị kéo vào trong hoàng cung, biến mất khỏi không trung, mọi người ở Thạch đô chấn động, đây là năng lực thần kỳ cỡ nào chứ? Một tay từ trong hoàng cung thò ra đã tiến vào tầng mây, đây giống như là chuyện thần thoại vậy, chỉ một đòn mà thôi đã tóm được một vị nhân vật hết sức mạnh mẽ, điều này làm cho người ta phải nghẹn họng nhìn chân chối, miệng khô lưỡi đắng. Yêu ma đã trừ, mọi người không cần để ý nữa. Âm thanh từ trong hoàng cung truyền ra làm ngừng mọi náo động, khiến cho tất cả mọi người bình tĩnh trở lại, tràn đầy cảm giác an toàn, họ cảm thấy Thạch quốc có nhân vật mạnh cỡ này bảo vệ nhất định sẽ hưng thịnh. Ngươi là, trong Trung ương Thiên cung, lời nói của người bị bắt phát run, hắn trợn to hai mắt, khó mà có thể tin được chuyện này. Ta gặp được ai? Không thể nào, hắn ra sức lắc đầu để cho mình tỉnh táo lại một chút, hắn không thể nào tiếp thu được kết quả này, không thể nào tin được chuyện này, một người đã chết đi hơn một năm, làm thế nào lại xuất hiện được chứ? Hắn cho rằng đây nhất định là ảo giác, là do tôn giả của Thạch quốc bày pháp trận làm quấy nhiễu thần thức của hắn, nếu không phải thế thì sao có thể như vậy? Bốp, Thạch Hạo ngồi trên bảo tọa nhìn xuống hắn, vùng ống tay áo lên đánh hắn té lộn đầu, đụng vào ký hiệu dày đặc trên cây cột, làm cho hắn miệng phun đầy máu tươi, ngươi, thật là Tiểu Thạch hả? Hắn thoáng cái bối rối, khi cảm nhận được lực côn bằng còn thấy được ánh mắt của thiếu niên kia, gã lập tức giật mình bừng tỉnh, tiếng nói cũng run run, chuyện này quá khó tin rồi, sẽ ảnh hưởng rất lớn đó.
Thạch Hạo lại có thể còn sống xuất hiện, vậy 1 năm trước người chết là ai? Chuyện này đã làm thay đổi nhận thức của hắn rồi, trong lúc nhất thời khó mà có thể tiếp nhận được chuyện này, ta không đi gây sự với các ngươi nên cảm thấy vui mừng mới phải, thế mà còn dám tới Thạch quốc ta quấy rối nữa à? Thạch Hạo trách mắng, tuổi nó còn rất trẻ nhưng đã có một luồng uy nghiêm rất lớn rồi, mặt tên tôn giả này xám như cho tàn, hắn biết mình đã xong rồi, với chiến lực tiểu Thạch đã từng giết qua thần, vậy thiên hạ ngày nay ai có thể ngăn cản nó? Hiện giờ mấy đại giáo còn hợp tác với nhau uy hiếp Thạch quốc, đòi lấy lò luyện hư không, đây đúng là đã đá phải thiết bản rồi, nhất định sẽ chẳng có kết cục tốt đẹp nào đâu. Ngươi làm sao, còn sống được chứ? Hắn cảm thấy quá khó tin rồi, toàn thân phát lạnh, thiên hạ này nhất định sẽ không tịch mịch nữa rồi, vì Thạch Hạo đã quay về trở lại, nó nhất định sẽ gây ra một cơn sóng gió lớn, ngươi chỉ là một tù nhân, có tư cách gì hỏi hả? Minh Vương trách mắng, còn Thạch Hạo thì rất trực tiếp, lần thứ 2 lấy bàn tay nắm hắn lên, sau đó thăm dò thức hải hắn, cuối cùng cũng nhìn thấy mấy phe đã làm ra chuyện này. Ngươi, hắn tự nhiên muốn kháng cự lại, mi tâm hắn bắt đầu giãn nứt, sẽ phải nổ tung, Thạch Hạo cấp tốc trấn phong hắn lại, ngăn cản không cho hắn giải thể, chỉ tiếc có một việc là liên quan đến bảo thuật của bộ tộc gã thì không có cách nào lấy được, vì có cấm chế thần bí của tộc họ, chẳng qua nó đã biết được đến tột cùng là những đại giáo nào đã hợp tác với nhau, lẩm bẩm, so với suy nghĩ của ta còn nhiều hơn nữa, đúng lúc cũng cùng bọn chúng có nhân quả, nhân dịp này giải quyết hết luôn. Soạt, một luồng kiếm khí quét qua làm cho đầu của tên tôn giả này lăn xuống, là bị chém rơi xuống, nguyên thần của hắn muốn chạy trốn lại bị kiếm khí cắn nát, hoàn toàn chết đi. Trong hoàng cung, đông đảo thị vệ nhiệt huyết sôi trào, Thạch Hoàng vừa mới trở về liền chém giết một vị tôn giả cường đại, loại thủ đoạn này làm cho mọi người kính sợ, tất cả đều thán phục, bọn họ biết, chuyện kế tiếp sẽ còn kịch liệt hơn nữa, Thạch Hoàng chắc chắn muốn thân lâm đến những đại giáo bất hủ, đòi một câu trả lời hợp lý, thực hiện những lời đã từng nói, mấy vị lão vương cũng nắm chặt nắm đấm, Thạch Hoàng quay về cường thế như vậy, quả nhiên có phong thái quân lâm thiên hạ, sau đó sẽ quét sạch thiên hạ, khí thôn sơn hà. Lúc này, bên ngoài đang rất ầm ĩ, tin tức nhanh chóng được truyền ra ngoài, trong hoàng cung lộ ra một cái bàn tay, phù văn lấp lánh phá tan mây mù, chụp vào một tu sĩ cường đại, bắt sống hắn, đưa tới một cơn náo động mới. Có một số ít người biết cao thủ bị bắt đi là nhân vật nào, tất cả đều cảm thấy sợ hãi, cảm giác có chút không bình thường, trong lòng họ vô cùng nghi ngờ, không lẽ là suy đoán này do có người đã cảm nhận được một luồng khí tức quen thuộc, trong lòng rất ngờ vực, cảm thấy đó là côn bằng lực, mà đương đại ai có thể tu hành bảo thuật này tới cảnh giới đó được. Không thể nào, tiểu Thạch đã qua đời rồi mà, thế gian này sẽ không ai có thể luyện được bảo thuật côn bằng đến xuất thần nhập hóa như vậy. Có người lắc đầu, hủy bỏ suy đoán này, bên ngoài đang sôi trào cả một vùng, trận chiến này mặc dù ngắn ngủi nhưng lại đưa tới một trận sóng to gió lớn, do có một ít người biết được, người bị bắt đi là một tôn giả, là bị hốt đi đó. Tiếng gió thổi nổi lên bốn phía, một vị tôn giả lại bỏ mạng ở đô thành Thạch quốc, đây là một hồi sóng to gió lớn, khiến khắp nơi đều kinh hãi. Tại thời đại không thần cộng với tôn giả lại có số lượng ít ỏi, vì thế tôn giả đã là lực lượng có chiến lực cao cấp nhất, kết quả lại bị bắt chỉ một chiêu từ trong tầng mây, việc này quá mức chấn động, đến tột cùng là ai đã làm? Mọi người khó mà đoán được, có khả năng thi triển bảo thuật của Thái Cổ Thập Hung, mà lại có trình độ như thế, có lẽ chỉ có mình Tiểu Thạch, nhưng suy đoán này bị gạt bỏ ngay lập tức vì nó đã chết rồi, thiên hạ ai cũng biết rõ, chớp mắt đã trôi qua hơn 1 năm, Tiểu Thạch không ngờ đã nằm xuống một thời gian dài như vậy. Chợt quay đầu nhìn lại, rất nhiều người lại buồn vô cớ, bởi vì xuất hiện cơn phong ba này nên làm mọi người không thể tránh khỏi nghĩ tới nó, ai cũng cảm thấy rất đáng tiếc, Thạch Hạo nếu như còn sống, thì đến tột cùng sẽ như thế nào? Sợ rằng rất nhiều người đều sẽ bất an, nhất là người của mấy đại giáo kia. Sau khi Thạch Hạo chết, những câu chuyện về nó vẫn còn, liên quan tới truyền thuyết của nó lại lần nữa được người khác đề cập tới, mà hết thảy đều vì pháp môn côn bằng mà họ quá quen thuộc kia. Một số người trẻ tuổi ánh mắt phức tạp, bởi sự tồn tại của Thạch Hạo như là một ngọn núi lớn đè ở trong lòng bọn họ, nếu cùng thế hệ thì không người nào có thể cùng nó sánh vai. Nó chết đi đã hơn 1 năm nhưng vẫn còn có sức ảnh hưởng lớn như vậy, mà một ít thiếu niên tuổi tác nhỏ hơn thì lại một trận say mê, do có trưởng bối, sư huynh sư tỷ đều ở đây nói về người kia, ngày trước huy hoàng vẫn còn đó, bên ngoài phong phong vũ vũ, rất nhiều người đang suy đoán, nghị luận việc này. Trong hoàng cung Thạch quốc, Thạch Hạo ngồi xếp bằng, dáng vẻ trang nghiêm, xung quanh cơ thể thập đại động thiên đều đang mở, phóng xuất ra khí cơ bất hủ, ánh sáng nối liền thành vùng. Trời ạ, đây chính là thập đại động thiên của bệ hạ. Một số thị vệ kinh hô, tất cả vừa kích động vừa khiếp sợ, đây là lần đầu tiên họ nhìn thấy Thạch Hạo mở ra động thiên, ngay cả Chiến Vương, Bằng Cửu mấy người cũng đều kinh hãi, không thể không thở dài, Thạch Hạo có thể đi tới bước này như ngày nay, tuyệt đối không phải là gặp may, mà mỗi một cảnh giới nó đều tu đến tận cùng, mạnh đến đáng sợ. Chỗ đó có tổng cộng 10 cái động thiên rất lớn, toàn bộ đều đang phát quang, mỗi một miệng đều to lớn và rộng rãi hơn nhiều so với động thiên của tu sĩ bình thường. Chúng đang nối liền một chỗ, hóa thành thần bàn bất hủ, bao phủ nó ở giữa. Thạch Hạo ngồi xếp bằng, thần thánh mà trang nghiêm, bên trong thập đại động thiên có côn bằng, Toàn Nghê, Chu Tước đang chìm nổi, theo một tiếng quát khẽ của nó, những sinh linh này chia nhau lao ra ngoài, ầm ầm một tiếng, trong hoàng cung Thạch quốc phát sinh một tiếng vang thật lớn, khí tức kinh khủng ngập trời, nó đang phóng thích linh thân của mình, cho bọn họ đi ra khỏi động thiên. Bệ hạ, cẩn thận đó, tuy rằng linh thân của người mạnh mẽ nhưng nếu cứ thế mà chia nhau đi về các đại vực thì có thể sẽ xảy ra vấn đề đó. Bằng Cửu khuyên bảo. Minh Vương gật đầu, nói, những đại giáo kia từ cổ đại cho tới hôm nay vẫn luôn đứng sừng sững không có ngã, là do tự họ có đạo lý huy hoàng, bệ hạ phải cẩn thận đó. Bọn họ rất lo lắng, nếu chỉ điều động linh thân không thôi, thì vạn nhất đối phương vận dụng pháp khí chân thần, hoặc có thể là kích hoạt pháp trận thượng cổ các loại, vậy chỉ cần một linh thân gặp phải nguy hiểm sẽ làm tổn thương nguyên khí của chân thân. Thạch Hạo gật đầu, nói, ta biết, cho linh thân đi trước chỉ là muốn phong tỏa mấy tên tôn giả kia thôi, tránh cho bọn họ bỏ chạy, sẽ không làm chuyện lỗ mãng. Nếu thế thì được. Mấy vị lão vương gật đầu. Trong thiên cung, một con côn bằng bẽ nghễ tứ phương, thân thể nó thu nhỏ lại dài hơn 1 thước,
sau đó hóa thành một luồng thần quang xông ra ngoài, bước lên tổ tế đàn đi về Bắc Hải. Thạch Hạo từ trong thức hải của tên tôn giả kia thăm dò thấy, có hai thế lực lớn của hải tộc đã tham dự lần hành động này, một là Hôi Dao tôn giả, thứ hai là Hải Ma tộc tôn giả. Hai đại cường giả này cùng Thạch Hạo từng có thù cũ, nhất là Hôi Dao tôn giả, khi hỗn chiến tại tổ côn bằng ở Bắc Hải, từng vài lần muốn giết Thạch Hạo, chẳng qua lại bị nó tiêu diệt một đạo linh thân, cho một con côn bằng lao thẳng tới Bắc Hải chính là để chào hỏi bọn họ. Theo sau là một con tử kim toan nghe rít gào, tia điện đùng đùng vang dội, nó nguyên bản phi thường to lớn, lưu chuyển phù văn tươi sáng mỹ lệ, bây giờ nhanh chóng thu nhỏ lại, chưa cao đủ một thước, bước lên tổ tế đàn tiến về phía Tiểu Tây Thiên. Thạch Hạo thật không ngờ tới, một giáo này cũng muốn ra tay, nhằm vào Thạch Quốc, chuyện này tuyệt đối không thể bỏ qua được. Vốn là nó với Tiểu Tây Thiên đã không có thiện cảm gì rồi, năm đó lúc chưa rời khỏi Đại Hoang, trong lúc tu hành ở Thái thôn thì từng chạm trán với một nhóm thổ phỉ của giáo này, những người đó vì tìm kiếm thần tàng chí tôn nên đã giết hại rất nhiều bộ lạc trong Đại Hoang, tay dính đầy máu tanh. Thạch Hạo đã từng tự tay tiêu diệt một nhóm, hơn nữa còn chém chết một con tế linh màu vàng xuyên sơn giáp, Tiểu Tây Thiên càng phải diệt trừ, thật là đáng hận mà. Chiến Vương nói, may là Thạch Hạo đã biết rồi, nếu không họ còn không biết có thế lực này tham gia, bọn họ cùng Tây Phương giáo có quan hệ rất hợp ý nhau, trong thời kỳ thượng cổ vốn là cùng nguồn gốc, việc làm lần này nhất định có Tây Phương giáo tham dự. Bằng Cửu nói, tiếp đến có một con chu tước dương cánh, nó đỏ chót không gì sánh bằng, từ tổ tế đàn rời đi, tiến về phía Tây Phương giáo, sau đó có một linh thân hình người xuất hiện, cầm trong tay đoạn kiếm màu đen, đi về hướng Bất Lão Sơn. Phía sau lại xuất hiện một con chân hoàng, cánh chim sáng chói, nó ngẩng đầu hót vang, cũng từ tế đàn rời đi, xông về Bổ Thiên giáo. Mấy đại linh thân của Thạch Hạo lần lượt rời đi để phong tỏa tôn giả của những đại giáo này, phòng ngừa bọn họ sớm nhận được tin tức mà bỏ trốn. Đám nhân vật này nếu như mà bỏ chạy, tương lai nhất định sẽ là tai họa. Nó quyết định sẽ đối phó với những đại giáo này, tự nhiên sẽ không cho phép mấy tên đầu sỏ đó trốn thoát. Nó muốn tiêu diệt hết tất cả. Mọi người thần trí choáng váng. Thạch Hạo xuất động mấy đại linh thân, uy thế ngập trời. Đây là muốn hành động thật sự rồi. Kế tiếp tất nhiên là một hồi mưa rền gió dữ đây. Ngày hôm nay, mấy đại giáo đều nhận được cốt thư được truyền về từ tiền phương, tất cả đều kinh nghi bất định, vậy mà một vị tôn giả đã chết, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Để cho bọn họ khó có thể tiếp nhận nhất là, Thái Quốc lại đe dọa ngược lại bọn họ, muốn bọn họ giao ra bảo cụ trấn giáo, nói những thứ đó là vật bất thường, không đưa sẽ có huyết kiếp xảy ra, chuyện này không thể nào tha thứ được, lời nói đe dọa của bọn họ lại bị trả lại nguyên si, mà lại còn độc hơn, người kia rốt cuộc là ai? Bổ Thiên giáo cùng Tiểu Tây Thiên không phải đều có một gã tôn giả ở Thái Quốc sao? Mau mời họ tra xét cho rõ. Tại Thạch Quốc, trong một vùng núi non trùng điệp có xây dựng một tòa động phủ, trong đó có hai người đang ngồi thiền, quanh thân bao phủ ánh sáng mông lung giống như một vị thần, tỏa ra khí tức mạnh mẽ. Một người trong đó toàn thân trắng nõn như ngọc, mặc dù có hình người nhưng cái mũi lại rất dài, còn có một đôi ngà voi trong suốt, chính là cường giả của Tiểu Tây Thiên Bạch Ngọc Long Tượng, sinh linh này là thủy thú hộ giáo của giáo này. Tên còn lại tóc bạc mặt hồng hào, là một nhân loại, gã đang thổ nạp, trong lúc hô hấp có khí trụ hình rồng phụt lên nơi lỗ mũi, vừa nhìn đã biết không phải cao thủ bình thường. Thạch Hạo nếu như trông thấy người này nhất định sẽ không cảm thấy xa lạ gì. Năm đó sau khi nó cùng Đại Thạch quyết chiến ở hư thần giới, người này đã từng cùng Tích Hoa bà đồng loạt ra tay muốn giết nó, chính là một vị tôn giả của Bổ Thiên giáo. Lúc đó người này vận dụng lực nguyền rủa rất là kỳ lạ, thiếu chút nữa khiến Thạch Hạo hủy đạo. Đi thôi, chúng ta đi nhìn một cái xem rốt cuộc là thần thánh phương nào xuất hiện ở Thạch tộc. Bọn họ ngừng thổ nạp, đứng dậy hướng về phía Thạch Quốc Hoàng đô chạy đi. Khi cách hoàng thành Thạch Quốc nguy nga một đoạn, hai người liền dừng lại. Lão giả của Bổ Thiên giáo cười nhạt, nói: chúng ta không cần đi mạo hiểm, chỉ ở bên ngoài này thôi. Hãy xem ta làm cách nào để cho bọn họ một bài học xương máu nè. Lão quyết định vận dụng lực nguyền rủa, muốn dùng thủ đoạn này giết chết một số nhân vật trọng yếu của Thạch Quốc, làm cho hoàng đô đại loạn. Việc này khó mà phòng bị được. Hàm răng lão trắng như tuyết, khóe miệng hơi vểnh lên, lộ ra vẻ mặt rất tàn nhẫn. Các ngươi mới đến sao? Một thanh âm lạnh lùng vang lên, trong phút chốc khiến cho thân thể hai đại tôn giả cứng đờ, tất cả đều sợ hãi, lời nói kia quá rõ ràng như vang lên bên tai, bọn họ cách đô thành Thạch Quốc còn rất xa mà, kết quả lại nhanh như vậy liền bị người phát hiện. Thật quá mức đáng sợ mà, đây là, trong hoàng cung Thạch Quốc có một chùm sáng quét qua nơi này, bọn họ không có chỗ nào để lẩn trốn, đó là một viên cầu mắt có khả năng nhìn thấu mười phương, cũng chỉ có thể là viên trùm đồng mà Thạch Hạo đang nắm giữ kia, giết xong các ngươi ta liền có thể lên đường đi một vòng tới các giáo rồi. Thạch Hạo tự nói, từng bước từ trong hoàng cung đạp hư không đi tới trên trời cao, nó chém một vị tôn giả, đương nhiên biết có ai muốn đối phó với Thạch tộc, biết được có hai đại tôn giả đang trong lãnh thổ Thạch Quốc, chờ đã lâu rồi, những lời này rất rõ ràng, vang vọng cả bầu trời Thạch Quốc, kinh động rất nhiều tu sĩ, người đó là ai vậy? Mọi người nhìn thấy một bóng người mông lung được tầng tầng lớp lớp quang vụ bao quanh, hình như tuổi còn rất trẻ, xuất hiện ở trên trời cao, sau một khắc, cường giả của Bổ Thiên giáo cùng Tiểu Tây Thiên đều sợ hãi, vì bọn họ nhìn thấy được mặt của Thạch Hạo, nhịn không được kêu to một tiếng, như nhìn thấy quỷ. Một người rõ ràng đã chết, khắp thiên hạ ai cũng biết rõ, tại sao giờ lại còn sống. Bọn họ căn bản không muốn ở lại, liền xoay người rời đi. Tiểu Thạch xuất hiện làm cho trong lòng bọn họ run rẩy, căn bản không có tâm tư để quyết chiến, chỉ muốn chạy càng xa càng tốt thôi. Soạt, tốc độ của Thạch Hạo nhanh cỡ nào chứ? Cánh côn bằng vừa hiện liền cuồn cuộn ra thần uy ngập trời, nó nắm giữ tốc độ nhanh nhất lập tức liền cắt đứt con đường phía trước của bọn họ. Cùng lúc đó, bọn người Chiến Vương, Minh Vương, Bằng Vương cũng đều xuất hiện, họ mang theo thị vệ vọt lên trên trời cao, thanh thế vô cùng lớn. Người kia là ai thế? Bên trong đô thành Thạch Quốc có rất nhiều người đang nhìn chằm chằm thân ảnh của Thạch Hạo, tất cả đều kinh nghi bất định, ở nơi đó quang vụ mù mịt, có phần mơ hồ, làm cho họ cảm thấy như đã từng quen biết. Giết, hai đại tôn giả quát lên, họ muốn đột phá vòng vây, Thạch Hạo hai cánh run lên một cái, một tiếng nổ ầm ầm vang lên, hai khí âm dương lưu chuyển như đại dương mênh mông đánh về phía trước, chấn cho bọn họ phun máu ngay tại chỗ,
chỉ trong nháy mắt mà thôi, chiến đấu đã bùng nổ, mạnh mẽ và bá liệt, làm chấn động khắp trời đất. Giang giác, vừa mới giao thủ một chiêu, tôn giả của Tiểu Tây Thiên liền kêu thảm, một đôi ngà voi trắng nõn trong suốt đã bị chém đứt, rơi vào trong tay Thạch Hạo, bị nó ném cho đám người Minh Vương. Ngươi, làm sao vẫn còn trên thế gian này? Bạch Ngọc Long Tượng không cam lòng nói, Thạch Hoàng, ngươi cuối cùng sao mà sống sót được chứ? Trong lòng tôn giả Bổ Thiên giáo rung động, lão thực sự không hiểu vì cái gì mà một người chết lại có thể xuất hiện, những lời nói này vừa phát ra liền khiến Hoàng thành Thạch Quốc chấn động, tin tức này quá mức kinh người rồi, làm người ta khó có thể tin được, muốn thi triển nguyền rủa sao? Không được đâu, Thạch Hạo lạnh lùng nói, lúc giơ tay lên tia điện như biển, đùng đùng quét qua làm toàn bộ lực nguyền rủa hoàn toàn tan rã biến mất. A, tôn giả Bổ Thiên giáo kêu thảm thiết, nửa người cháy đen thui. Một trận chiến này chẳng có chút hấp dẫn nào, đầu tiên là Bạch Ngọc Long Tượng bị chém chết, sau đó tới đầu lâu của tôn giả Bổ Thiên giáo lăn xuống, máu tươi chảy thành dòng, hai đại tôn giả toàn bộ bị mất mạng, chuyện này là sự thật sao? Bên trong Hoàng đô Thạch Quốc khắp nơi trở nên ầm ĩ, Tiểu Thạch tái hiện làm kinh động tất cả mọi người, chuyện này cứ như là thần thoại vậy, quá mức kinh người rồi, tin tức vừa truyền ra đã khiến cho khắp Thạch Quốc như bị động đất, tin tức này nhanh chóng lan truyền đi phương xa, thiên hạ náo động, đây là thế nào? Ta biết rồi, có lẽ Tiểu Thạch đã thực sự sống lại rồi, không thấy Toan Nghê, Chu Tước, Côn Bằng mấy con đó sao, đều là linh thân của hắn đó. Có người sau khi bừng tỉnh, chấn động lại càng lớn hơn, vậy con chân hoàng kia thì sao? Ta chưa từng nghe nói qua hắn tu hành bảo thuật bực này nha. Chuyện này đã chứng minh một việc, trước đây có tin đồn hắn bắt giữ Nguyệt Thiền tiên tử, xem ra là đúng rồi, hẳn là từ chỗ nàng chiếm được loại bảo thuật không trọn vẹn này đó. Ngày hôm đó, thiên hạ chấn động mạnh, có một số người không quá tin tưởng chuyện này, thật sự là Thạch Hạo còn sống trở về. Việc này quá mức rung động, toàn thế gian đều kinh hãi. Một thiếu niên chí tôn chết đi cách đây đã hơn 1 năm giờ lại tái hiện lại nhân gian, không có việc gì có thể ly kỳ hơn chuyện này, sự kiện này càng thêm chấn động thế gian, thực sự là Tiểu Thạch sao? Trời ạ, chuyện gì đang xảy ra thế này? Nó lại có thể còn sống mà tái hiện, thật điên cuồng mà, trong một ngày mà thôi nó đã xuất động mấy đại linh thân, đồng thời còn chinh phạt mấy cái đại giáo bất hủ nữa chứ, đây là khí phách bực nào hả trời? Chuyện này xứng danh quân lâm thiên hạ mà, một người đi đối kháng mấy đại giáo, còn lựa chọn ra tay trong một ngày luôn. Mọi người đang hoài nghi, mọi người cũng đang thảo luận, khiến các nơi trở nên sôi trào, cùng lúc đó thì chân thân của Thạch Hạo cũng lên đường, tiến về các giáo, muốn thăm hỏi từng cái một, quân lâm thiên hạ. Một chiếc chiến thuyền màu thanh kim dài đến mấy ngàn trượng đi ngang qua bầu trời, làm kinh động rất nhiều truyền thừa ở hoang vực, đây là một chiếc chiến thuyền thần cấp của Thạch Quốc đang vượt qua bầu trời, muốn xuyên qua vực bích kiên cố để đi vào đại vực khác, nó tản ra uy áp rất mạnh mẽ, là muốn tiến vào vực nào đây? Thạch Quốc có động tác lớn rồi. Lúc này, khắp nơi ở hoang vực từ lâu đã huyên náo cả lên, tất cả mọi người đều đang suy đoán, đến cùng có phải là Thạch Hạo sống lại hay không, đến bây giờ còn chưa có kết luận, cũng không biết có bao nhiêu thế lực lớn đang quan tâm tới việc này, lúc này lại thấy bảo thuyền trấn quốc xuất hành nên khiến cho mọi người ai cũng giật mình trong lòng, chiếc thuyền này thông thường sẽ không dễ dàng mang ra dùng, nhưng nếu đã xuất thế tất nhiên sẽ là quốc chiến, chinh phạt một giáo, một quốc gia, nghe nói, đây là đệ nhất chiến thuyền của Thạch tộc trong thời kỳ thượng cổ, kèn lệnh vừa vang lên thì cường giả cả nước đều ra hết, quyết một trận tử chiến với quân địch, phân ra một kết quả, đã cách nhiều năm rồi, rất nhiều người đều đã quên mất chiếc cổ thuyền này, ngày nay nó lại tái hiện, đi xuyên qua không gian xanh biếc, sắp sửa chinh phạt một truyền thừa bất hủ hay cổ quốc nào đây? Đã phá vỡ vực bích rồi, bọn họ đã tiến về phía huyền vực, tin tức đầu tiên được truyền ra dẫn tới khắp nơi trở nên chấn động, việc này không phải chỉ làm màu mà là thực sự vượt giới, muốn phát động một trận đại chinh phạt, chiến thuyền thanh kim xuyên qua hư không đi tới huyền vực, tự nhiên dẫn đến một trận đại loạn, rất nhiều người đều rất giật mình, nó cực kỳ to lớn hùng vĩ, từ mấy nghìn trượng biến lớn tới hơn vạn trượng, hóa thành một đồ vật khổng lồ đè ép cả bầu trời, như một tòa thành trì treo lơ lửng giữa trời cao. Thạch Hạo đứng ở đầu thuyền, mắt nhìn xuống phía dưới núi sông, sợi tóc tung bay, sắc mặt bình tĩnh, ánh mắt trong trẻo, quần áo bay phất phới, bên cạnh nó còn có Chiến Vương, Minh Vương, Bằng Vương và có thêm mấy ngàn thị vệ đi theo, thực lực hùng hậu, không nói những cái khác chỉ bằng vào tam đại tôn giả cũng đủ để bình định một giáo rồi. Thạch Đô còn lưu lại một linh thân để tỏa chấn nên không cần lo lắng. Thực ra căn bản không cần xuất động nhiều người như vậy, chỉ là nếu đã quyết định xuất thủ chinh phạt đại giáo bất hủ thì cũng không cần làm giọng khiêm tốn nữa, thay vì làm việc này còn không bằng đánh một trận thần uy hiển hách, chấn nhiếp thiên hạ. Chiến thuyền cấp thần, đường nét kim loại rất tinh xảo, nó quý giá nhất không phải là lực chiến, cũng không phải là lực phòng ngự, mà là tốc độ, sở hữu một chút thần năng xuyên qua hư không, loại bảo cụ này cực kỳ hiếm có. Có lẽ sẽ có một loại binh khí có thể tạm thời xé mở hư không, thế nhưng muốn đi xuyên trong một thời gian dài như vậy, căn bản không có khả năng. Tại Bất Lão Sơn, quần thể núi non nguy nga, tử khí lượn lờ, đây là một nơi đằng long chi địa sao? Thế mà những năm gần đây lại liên tiếp gặp tai nạn. Thạch Hạo lựa chọn chỗ này làm nơi dừng chân đầu tiên, vừa mới tới gần liền kinh động đến người canh giữ sơn môn, khi nhìn thấy một chiếc chiến thuyền khổng lồ đi ngang trời như một đám mây xanh đang đè xuống này, tất cả mọi người đều cảm thấy áp lực. Đây là người nào, muốn tiến đánh Tần tộc ta? Chuyện này đưa tới một trận kinh hô, rất nhanh đã có người đi vào trong bẩm báo. Cùng lúc đó, trên một ngọn núi cách đó không xa, một linh thân của Thạch Hạo mở mắt ra, rồi bay lên thuyền lớn thanh kim, trở lại một miệng động thiên của Thạch Hạo. Mấy đại linh thân của Thạch Hạo đều xuất hiện, đây là linh thân duy nhất không xuất thủ, chỉ một mực ở bên ngoài sơn môn theo dõi tất cả. Các ngươi là nhân mã của Thạch Quốc, cao tầng Tần tộc đã tới đang đứng ở phía trước sơn môn, tất cả đều rung động, đây là dốc hết thực lực của một nước muốn tiến đánh Bất Lão Sơn sao? Trong lòng bọn họ không nắm chắc, có chút nhút nhát, hiện tại Thạch Quốc có tới mấy vị tôn giả mà bọn họ cũng chỉ có một, nếu thật sự khai chiến thì kết quả khó mà lường được. Tần tộc ta tự hỏi không hề có làm gì mạo phạm đến các ngươi, vì sao lại đem quân đến trước sơn môn, nhằm vào chúng ta như vậy? Còn ở đây nhiều lời à, một số người của Tần tộc ngươi đã thông đồng với vài đại giáo, tiết lộ các loại tin tức cho bọn chúng, còn muốn chối nữa sao? Chiến Vương mở miệng,
Thanh âm trong trẻo nhưng lạnh lùng, hắn cùng với Tần tộc không có chút hảo cảm nào, một năm trước Thạch Hạo đã ngã vào nơi này, trong lúc dưỡng thương đã bị bọn họ làm hại mấy lần, suýt nữa đã sớm mất mạng rồi, nếu không phải nể nang mặt mũi của Thạch Tử Lăng cùng Tần Di Ninh, lúc đó bọn họ đã xuất thủ, đập nơi này thành bình địa rồi, mà lần này, Tần tộc mặc dù không có trực tiếp động thủ nhưng bọn họ lại dựa vào quan hệ phức tạp giữa Thạch Tử Lăng, Tần Di Ninh, Tần Hạo cùng với Thạch Hạo đã biết được một số bí mật của Thạch quốc rồi sau đó tiết lộ ra ngoài, cùng vài đại giáo thông đồng hy vọng có thể đạt được hư không kim các thứ, các ngươi ngậm máu phun người. Một lão giả cầm trong tay trượng trúc tử kim, sắc mặt biến ảo không ngừng, nói, Thạch quốc các ngươi thật cho rằng có vài tên tôn giả liền muốn làm gì thì làm sao? Chỉ là mới quật khởi thôi mà, lúc Bất Lão Sơn ta uy chấn thiên hạ, các ngươi còn không biết đang ở xó xỉnh nào đâu. Một vị lão bà trách mắng, còn ngươi lóe sáng, lão cùng những người khác âm thầm truyền âm, quyết định trước tiên phải ngăn chặn chiếc chiến thuyền thanh kim này, rồi sau đó liên hệ với những đại giáo khác cùng nhau công phạt Thạch quốc, bằng không thì sau này sẽ trở thành họa lớn. Lúc này thì thuyền lớn thanh kim đã hạ xuống, trên mũi thuyền sương mù tàn đi làm lộ ra một bóng người đang đứng đối mặt với đám người Bất Lão Sơn, trong phút chốc đã dẫn đến một trận kinh hô, cái gì? Đó là Thạch Hạo. Trước sơn môn Tần tộc, tất cả mọi người đều khiếp sợ, từng người một trở nên ngu người, không thể tin được những gì đang nhìn thấy. Tin tức từ hoang vực đã truyền bá đến Bất Lão Sơn, chẳng qua chỉ là mới vừa nghe được một chút tin đồn mà thôi, ai mà tin cho được, nhưng bây giờ, một người sống sờ sờ đã xuất hiện, không thể nào, hắn đã chết hơn một năm trước rồi mà. Một lão già kêu to, không thể nào chấp nhận được sự thật này, phải biết rằng, bọn họ so với người khác còn biết rõ hơn nhiều. Nếu nói Tần Di Ninh từng canh giữ ở cái gọi là Thạch thôn kia, không chịu đi thượng giới, thì nếu như Thạch Hạo còn sống thì nàng làm vậy để làm gì? Thạch Hạo lần nữa tới đây, trong lòng có rất nhiều cảm khái, nhưng sắc mặt lại bình tĩnh, cũng không có nói lời nào, mà tầm mắt chỉ đảo qua cao tầng Tần tộc thôi. Trong lòng tất cả mọi người đều hoảng sợ, thân thể phát lạnh, khi nghĩ đến chuyện của một năm trước, bọn họ lại hết sức sợ hãi, lúc đó gần như đã hại chết Thạch Hạo rồi, hiện tại nó lại có thể còn sống xuất hiện, đây tuyệt đối là một việc đại họa. Nơi này đã từng bị công phá, Hộ Sơn thần trận đều không trọn vẹn nữa rồi, người của Thạch tộc không cần lo lắng gì cả, chỉ bằng Chiến Vương, Bằng Vương mấy người đó cũng đủ để tiến công vào rồi. Các ngươi nên cảm thấy may mắn, vì lần này chúng ta không có làm tới cùng, sẽ lưu lại một đường sống cho các ngươi. Minh Vương nói, sau đó nói tiếp, mau đưa bảo cụ trấn giáo giao ra đây. Không thể, một đám người Tần tộc tất cả đều cầm trong tay binh khí, trong lòng bốc lên một luồng nộ khí, từ xưa tới nay luôn luôn là bọn họ uy hiếp thiên hạ, chưa từng bị người giết tới cửa như thế này, cùng người của mấy đại giáo thông đồng đều phải trả giá thật lớn, muốn sống thì lập tức tự phế tu vi. Minh Vương nói, ngoài ra, một năm trước những người đã tham dự mưu hại Thạch Hoàng, cũng mời đứng ra. Bằng Vương bổ sung thêm, trong một khoảnh khắc, mọi người của Tần tộc vừa sợ vừa giận, cơn tức bừng bừng nổi lên, mạnh mẽ như Bất Lão Sơn lại có thể sa sút đến bước này sao? Bị người ta uy hiếp còn cảnh cáo, Bất Lão Sơn ta há lại có thể tha cho các ngươi muốn làm cản rỡ sao? Một người trung niên ánh mắt băng lãnh, quát lớn, chỉ là một Bất Lão Sơn suy bại còn muốn làm mưa làm gió nữa à? Các ngươi vẫn không rõ tình cảnh của mình sao? Bằng Vương mở miệng, nhất thời làm cho sắc mặt một đám người đỏ đậm, sinh ra một luồng bất hỏa. Chẳng trôi qua bao lâu, Bất Lão Sơn không ngờ lại rơi xuống một bước này, bị người coi thường như vậy, không để vào trong mắt, thật sự làm cho bọn họ lên cơn giận dữ. Đây là một loại sỉ nhục, không nói tới cái khác, chỉ bằng vào việc Thạch quốc ngày hôm nay chủ động đến công phạt thì cũng đã như tát vào mặt họ một bạt tai thật mạnh rồi. Ngày xưa bọn họ còn từng muốn lật đổ cố quốc này, cũng chưa từng nghĩ tới ngày hôm nay lại bị người ta đánh tới cửa, ép bọn họ phải thỏa hiệp, không thì sẽ gặp phải đại kiếp nạn, đóng sơn môn lại, mở ra đại trận, người dám cả gan xâm nhập, giết không tha. Tôn giả Bất Lão Sơn lạnh giọng ra lệnh, nhân vật trọng yếu của Tần tộc đều lui trở về, bọn họ cảm thấy rất uất ức, muốn lấy đại trận ngăn chặn để cho bọn người xâm phạm phải trả giá lớn bằng máu. Chỉ là vài tòa pháp trận không trọn vẹn cũng dám khoe khoang. Minh Vương cười to, cùng lúc đó trong sợi tóc của Thạch Hạo có ánh sáng chợt lóe, rồi có đả thần thạch bay xuống, nó cùng ba đại tôn giả đi tới trước sơn môn, bắt đầu tiến hành phá trận. Hả? Mọi người Tần tộc kinh hô, gần như chỉ trong chốc lát, sơn môn đã ầm ầm sụp đổ, dưới sự chỉ điểm của đả thần thạch, ba đại tôn giả đã trong thời gian rất ngắn liền phá vỡ sơn môn, đem chúng lật tung lên, nơi đây khói bụi nổi lên bốn phía, loạn thạch lan lông lốc, sơn môn của Bất Lão Sơn sập xuống, chuyện này tuyệt đối là một sự kiện có sức ảnh hưởng cực kỳ sâu xa, vậy mà có người dám làm như vậy hơn nữa còn thành công. Giết, sắc mặt tôn giả Bất Lão Sơn âm u, lão cầm trong tay một món pháp khí thần linh ngay lập tức nhảy lên, muốn dựa vào đại sát khí trong tay này trước tiên đánh chết ba đại tôn giả, nhưng mà lão nhất định phải thất vọng rồi, tam đại tôn giả trong tay mỗi người đều cầm một món pháp khí thượng cổ, chúng đều do thần linh lưu lại, tất cả đều bùng lên ánh sáng rực rỡ, bổ về phía trước, các ngươi hãy chờ đó, chỉ cần ta không chết, sẽ có một ngày ắt sẽ tiêu diệt Thạch quốc. Lão âm thầm nổi lên ác tâm, khống chế pháp khí thần linh muốn trốn vào hư không, lúc này Thạch Hạo cũng hành động, phất ống tay áo một cái, một tiếng ầm ầm như đại dương mênh mông ngập trời đang cuộn trào mãnh liệt, nó lấy ra một cái dược đỉnh màu bạc của Thạch quốc, trực tiếp bao phủ lão lại, tôn giả của Tần tộc thất thanh kêu lên sợ hãi, vào giờ khắc này, pháp khí đang nắm trong tay lão đã thoát khỏi bàn tay bị miệng đỉnh kia lấy đi, cùng lúc đó ống tay áo Thạch Hạo vung xuống, kích cho lão ho ra một ngụm máu lớn, thân thể quay cuồng, lần nữa rơi trở về Bất Lão Sơn, hoàn toàn chạy không thoát. Chiến Vương cùng Bằng Vương liếc mắt nhìn nhau cực kỳ ăn ý, không chút biểu cảm thúc giục pháp khí trong tay, khiến chúng ầm ầm hạ xuống đánh về phía vị tôn giả duy nhất của Bất Lão Sơn. Đây là pháp khí thần linh, lúc này toàn bộ bạo phát ra hào quang vạn trượng, ngàn sợi màu lành, cực kỳ chói lọi, UL. Cực kinh khủng làm cho rất nhiều người sụi lơ trên mặt đất. Không, tôn giả Tần tộc kêu gào, thiêu đốt máu huyết muốn chống cự đồng thời chạy trốn, đáng tiếc ở phía trước mặt lão có tới mấy pháp khí, lão có dãy dụa cũng phí công, liền bị hai kiện pháp khí quét trúng, nổ tung ngay tại chỗ hóa thành một đám xương máu, hình thần đều diệt. Hai vị lão vương hờ hững, nếu đã lựa chọn xuất thủ thì vị tôn giả này làm sao có thể bỏ qua, bằng không thì tương lai nhất định sẽ là mối họa lớn.
Kế tiếp cuộc chiến chẳng có chút gây cấn nào, Bất Lão Sơn tuy lớn nhưng đã bị đánh hạ, mặc dù nó từng rất huy hoàng nhưng hiện tại ngay cả pháp trận hộ sơn cũng không trọn vẹn, thì làm sao có vốn để đối kháng, dám có âm mưu với Thạch quốc ta, 1 năm trước còn muốn hại chết Thạch hoàng, giờ cùng các ngươi thanh toán hết. Giết! Tiếng kêu rít rung trời, 3 đại tôn giả mang theo mấy nghìn cao thủ hậu bối của Thạch tộc trực tiếp xông vào Bất Lão Sơn, quét ngang nơi này, hễ có người phản kháng đều giết không tha. Chiến dịch lần này, Bất Lão Sơn bị công phá, toàn bộ cao tầng đều bị diệt, thương vong vô số, người từng muốn hại chết Thạch Hạo đều bị 3 vị lão vương tìm ra, toàn bộ chém hết, những người thông đồng với các đại giáo đi đối phó Thạch quốc đều bị đánh chết toàn bộ. Từ sau trận chiến này, Tần tộc đã thất bại hoàn toàn, bị xóa tên khỏi danh sách các thánh địa, tại hạ giới hoàn toàn suy tàn, không có khả năng quật khởi lần nữa. Nếu không phải Tần Di Ninh là mẫu thân của Thạch Hạo thì đạo thống này có lẽ đã bị diệt sạch rồi. Chỉ đáng tiếc, chiến lợi phẩm lại rất ít, không có gì ngoài vài món pháp khí thần linh, những thứ còn lại chỉ là thần liệu, còn các loại linh dược gần như không có bởi vì năm đó đều đã bị tiểu tháp cùng sinh linh bất diệt ăn sạch hết rồi. Tây Phương giáo, Bổ Thiên giáo cũng không phải dạng vừa, họ chưa từng bị người công phá, từ xưa tới nay tích lũy cũng rất kinh người, nhất định sẽ có nhiều thần vật. Bằng Vương nói, đến đây là hết tập 122 của bộ Thế giới hoàn mỹ, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.